Em dậy rồi à? Sao dậy sớm thế? Em ăn gì không để anh đi mua? Xôi nhá? Hay là bánh bao? Hay là bánh cuốn? Hay là lát anh để em đi làm xong rồi đưa em đi ăn phở luôn nhá? Cái chỗ quán phở mà em thích ấy. Vụ phóng sự Hồ Sen tuần vừa rồi, chúng ta cần phải rút kinh nghiệm nghiêm túc. Toàn, cậu được giao nhiệm vụ. Khi gia đình có việc, cậu phải báo cáo lãnh đạo để có phương án xử lý chứ. Đằng này lại nhờ người nọ người kia, không bàn giao cụ thể. Vậy thì ai là người chịu trách nhiệm? Đây là lỗi của em sẽ rút kinh nghiệm ạ. May mà chúng ta còn quay lại được, không bị ảnh hưởng tới chương trình truyền hình trực tiếp. Chứ nếu không thì hậu quả sẽ rất khó lường. Đây là tôi nhắc lại để những trường hợp sau rút kinh nghiệm. Khi đã nhận việc là phải có trách nhiệm. Còn việc tiếp theo, các sếp yêu cầu phòng ta cử một người đi biệt phái 6 tháng, thường trú tại Tây Nguyên. Mọi người tập trung. Có ai đồng ý đi không? Nào, có ai xung phong đi thường trú không? Dạ, em cũng muốn đi lắm. Nhưng vợ em dạo này bận đi công tác suốt, ở nhà không có trông con. Sếp cũng biết mà. Báo cáo sếp, em dạo này lưng bị thoái hóa, vừa mới chụp phim tuần trước. Mà bác sĩ bây giờ yêu cầu nghỉ ngơi, không được ngồi nhiều ạ. Dạ thưa sếp, nhà em neo người. Em không đi được đâu ạ. Sếp mà ép quá, em chỉ có nước nghỉ việc thôi. Tính ra trong đây em thấy có Toàn là phù hợp nhất đấy ạ. Toàn thấy thế nào? Đi thường trú ấy, vừa là trách nhiệm, vừa là cơ hội. Xuống dưới đó có nhiều việc mới, có chỗ để thể hiện. Bây giờ thì con mất rồi, thì bây giờ tiền và công việc còn có ý nghĩa gì nữa hay không? Trước khi anh cưới tôi anh đã hứa những gì? Anh hứa là sẽ quan tâm tôi, chăm sóc tôi, bảo vệ tôi. Nhưng mà khi tôi nằm ở trong viện một mình, khi mà tôi đau đớn cùng cực nhất, thì anh đang ở đâu? Em xin phép nhưng mà em không đi có được không ạ? Vợ không cho đi à? Thôi được rồi, mọi người cứ cân nhắc. Nếu như thu xếp được việc gia đình thì đi thường trú cũng là một cơ hội tốt để phát triển. Còn bây giờ chúng ta vào triển khai kế hoạch quý tư năm nay. Thôi, cái hợp đồng đó để chị xem lại đã. Chưa ký được đâu. Để xem lại như thế nào đã. Ngày mai cậu đưa chị tới đó xem lại cái ranh giới địa chính. Lúc đó chị mới chốt được. Thế nhá. Chị ơi, em làm chị có thấy thoải mái không ạ? Dễ chịu lắm. Cái mùi cũng thơm nữa. Thơm đúng không chị? Vâng, đây là dòng sản phẩm thảo mộc của bên em đấy ạ, độc quyền luôn chị ạ. Ngoài tác dụng làm đẹp, cung cấp độ ẩm cho da, làm mềm da thì còn có tác dụng rất là tốt cho sức khỏe. Thế hả? Vâng ạ. Lát nữa chị về để cho chị mấy lọ. Dạ. Sao thế? Em có dặn các bạn chuẩn bị sẵn cho chị một bộ đây rồi ạ. Công việc của chị đi lại nhiều, dùng bộ này chắc chắn sẽ hợp lắm đấy ạ. Cô khéo thật đấy. Là ai thì được tặng quà cũng thích. Cảm ơn cô. Dạ không có gì ạ. Vậy thì lát nữa tiền massage để chị trả. Em cũng thanh toán hết rồi. Chị cứ tập trung thư giãn đi. Chị nghe.
định vị trí của mình. Chào mừng quý khách hàng tới với du thuyền Indochine Grand của chúng tôi. Hy vọng rằng trong 3 ngày tại đây, quý khách sẽ có những trải nghiệm thư giãn cùng thiên nhiên và thật sảng khoái với những tiện nghi dịch vụ đẳng cấp 5 sao. Chúng tôi tin tưởng rằng trên con thuyền này, quý khách hàng sẽ có những trải nghiệm tuyệt vời nhất cùng với những kỷ niệm khó quên nhất. Xin mời quý khách dùng bữa trưa đầu tiên tại nhà hàng, trên du thuyền và tiệc buffet. Trong quá trình đó, chúng tôi sẽ di chuyển hành lý của quý khách về phòng riêng. Chúc tất cả các quý khách ngon miệng. Xin trân trọng cảm ơn. Này, 102, 113, 115. Anh ơi, Dạ. phòng 111 chưa có hành lý. À thế ạ? Dạ vâng ạ, thế để em cho kiểm tra lại ngay ạ. 111. Này anh, phòng 214 của tôi ở đâu nhỉ? Ui, phòng tổng thống ạ. Dạ vâng ạ. Dạ em mời anh chị lên ạ. Em đang định mang đồ lên cho anh chị đấy ạ. Dạ. Alo. Dạ em đây. Này, mang hết đồ lên phòng cho anh chưa? Dạ rồi chứ ạ. Này anh. Xin lỗi, không phải anh ạ. Tôi đã trao đổi với anh là tôi chưa có hành lý. Anh nói tôi phải chờ. Vậy phải chờ bao lâu nữa? Dạ, xin lỗi chị ạ. Ở bên em là luôn có chế độ chăm sóc đặc biệt đối với khách hàng VIP ạ. Thế nên là cái vấn đề của chị ấy, bên em đã cho xử lý ạ. Chị chờ một lát nữa.